Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với podcast học tiếng Việt qua văn hóa và đời sống của người Việt Nam. Mình là Thủy, hôm nay rất vui được gặp lại các bạn qua bài nói chuyện này. 2 hôm trước, mình có đọc một câu hỏi của một người nước ngoài ở trên một group du lịch. Nội dung câu hỏi là, ở Việt Nam có những loại hình nhà ở nào phù hợp cho người nước ngoài? Mình nghĩ đây là một câu hỏi thú vị. Khi còn sống ở Việt Nam, mình chưa bao giờ phải chuyển nhà. Vì vậy, mình cũng chưa bao giờ tự hỏi loại hình nhà ở nào là tốt ở Việt Nam. Nhưng câu hỏi của bạn kể trên, hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu về các loại hình nhà ở phù hợp cho người nước ngoài đến sống tại Việt Nam nhé. Ở Việt Nam có nhiều loại hình nhà ở khác nhau, nhưng phổ biến nhất đối với người nước ngoài là căn hộ dịch vụ, chung cư thông thường và nhà phố. Mỗi loại đều có đặc điểm riêng phù hợp với nhu cầu và lối sống của từng cá nhân. Trước hết, chúng ta hãy cùng nói về căn hộ dịch vụ và chung cư thông thường. Mình sẽ gọi chung hai loại ấy là chung cư. Đây là những tòa nhà cao tầng có nhiều căn hộ riêng biệt, được trang bị đầy đủ tiện nghi hiện đại. Loại hình nhà ở này rất phổ biến ở các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống. Anh Yun là một người Hàn Quốc, sống trong một chung cư ở quận 2, thành phố Hồ Chí Minh được 5 năm. Anh ấy nói được tiếng Việt. Hãy nghe anh ấy nghĩ như thế nào về chung cư ở Việt Nam nhé. Một trong những ưu điểm lớn nhất của chung cư là có đầy đủ tiện ích như thang máy, bãi đỗ xe, bảo vệ an ninh, siêu thị, khu vui chơi và phòng gym. Ở chung cư rất tiện lợi, tôi hầu như không cần phải đi ra ngoài. Tất cả đều có sẵn ở trong chung cư. Anh Yun nói về ưu điểm khi sống ở chung cư. Ưu điểm chính là mặt tốt của một người hay một việc gì đó. Ví dụ như ưu điểm của thức ăn nhanh là nhanh, gọn, rẻ. Một ưu điểm của chung cư mà anh Yun nhắc đến là có đầy đủ tiện ích. Tiện ích là những dịch vụ hoặc cơ sở vật chất giúp cuộc sống trở nên thuận tiện và thoải mái hơn. Tiện ích của chung cư mà anh Yun nhắc đến là thang máy, bãi đỗ xe, siêu thị, phòng gym, hồ bơi, khu vui chơi và bảo vệ 24/7. Những tiện ích này giúp cư dân tiết kiệm thời gian, nâng cao chất lượng cuộc sống và tận hưởng môi trường sống hiện đại. Thế nhưng ở chung cư cũng có một số nhược điểm. Nhược điểm nghĩa là mặt chưa tốt của một người hay là một việc gì đó. Ví dụ nhược điểm của thức ăn nhanh là không tốt cho sức khỏe. Hãy nghe anh Yun nói về nhược điểm khi sống ở chung cư nhé. Người thuê ở chung cư, ngoài tiền thuê nhà thì còn phải trả các khoản phí như phí quản lý, phí giữ xe, phí bảo trì. Những phí này có thể khá cao, đặc biệt ở các chung cư cao cấp. Ngoài ra, hàng xóm cũng rất quan trọng. Nếu gặp một người hàng xóm ồn ào thì có thể bạn sẽ bị làm phiền bởi tiếng ồn của họ suốt cả ngày. Như vậy, ở chung cư cũng có một số nhược điểm như là phải trả thêm phí và chịu ảnh hưởng tiếng ồn từ hàng xóm nếu căn hộ không được cách âm tốt. Tiếp theo, chúng ta sẽ nói về nhà phố cho thuê. Đây là những ngôi nhà xây dựng trên đất riêng, có thể có một hoặc nhiều tầng. Chị Oanh là nhân viên văn phòng, chị đang thuê một căn nhà phố ở Đà Nẵng. Hãy nghe chị ấy nói về ưu điểm và nhược điểm của nhà phố nhé. Nhà phố có ưu điểm là không gian rộng rãi, phù hợp cho gia đình có con nhỏ như mình. Ngoài ra, ở nhà phố thì không phải trả phí quản lý hàng tháng như ở chung cư. Tuy nhiên, nhà phố có một số nhược điểm như là giá thuê cao. Càng ở gần khu vực trung tâm thì giá thuê càng mắc. Một số nơi an ninh không được đảm bảo như chung cư vì không có bảo vệ. Vì vậy, cần phải lựa chọn địa điểm phù hợp. Như vậy, ở nhà phố có ưu điểm là rộng rãi. Nếu bạn có con nhỏ
thì nhà phố là sự lựa chọn phù hợp. Con bạn có thể làm ồn một chút mà không lo ảnh hưởng đến hàng xóm như ở chung cư. Nhưng nhà phố cũng có nhược điểm. Theo chị Oanh, nhược điểm của nhà phố là giá thuê cao và an ninh có thể không tốt. Biệt thự cũng là một loại hình nhà ở được một số người nước ngoài chọn, đặc biệt là những người làm việc dài hạn tại Việt Nam và có gia đình. Biệt thự thường có diện tích lớn, thiết kế sang trọng, sân vườn và đầy đủ tiện nghi cao cấp. Sống trong biệt thự mang lại sự riêng tư và thoải mái, nhưng chi phí thuê và duy trì rất đắt đỏ. Đắt đỏ có nghĩa là tốn rất nhiều tiền. Ngoài ra, một số người nước ngoài cũng chọn thuê homestay hoặc ở cùng gia đình Việt Nam. Sống ở đây, họ có thể trải nghiệm sống đậm chất địa phương. Hình thức này giúp họ hòa nhập nhanh hơn với văn hóa, ngôn ngữ và phong tục Việt Nam. Đồng thời, nó cũng có mức chi phí thấp hơn so với các loại nhà ở khác. Như vậy, các loại nhà ở phù hợp cho người nước ngoài tại Việt Nam có ưu và nhược điểm riêng. Việc lựa chọn loại nhà nào phụ thuộc vào điều kiện tài chính, nhu cầu và phong cách sống của mỗi người. Nếu bạn là người nước ngoài và có cơ hội sống tại Việt Nam, bạn sẽ chọn chung cư, nhà phố, biệt thự hay homestay? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn nhé! Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast ngày hôm nay. Đừng quên làm bài tập ở trong phần mô tả nhé! Nếu thích bài nói chuyện này, các bạn hãy chia sẻ cho những người khác có cùng quan tâm. Hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo.